Will the Sangha with great virtue, out of compassion, for the sake of this assembly and all living beings, please turn the wonderful Dharma wheel to teach us how to leave suffering, attain bliss and birth and death, and quickly realize non-birth. Cùng tín đại đức tận tình, vì đức pháp hội hợp nhất thiết chúng sanh, tình khiến diệu pháp luân giao đạo ngã môn, như há liêu sanh thoát tư ly khổ đạc là thức chứng vô sanh. Homage to the blessed, noble, and perfectly enlightened way. Namo Saranto Sichidoye Alahadi Samyo Samputo Siye. Namo Tạc Tạc Tha Doya Daya Ala De Tam Hiệu Tam Bồ Đà Toa. The unsurpassed, profound, subtle, and wonderful Dharma in 100,000 million aeons is difficult to encounter. Now that I've come to receive and maintain within my sight and hearing, I vow to fathom the thus come one's true and actual meaning. Wu shang sheng sheng wei miao fa bai jian wan jie dan zao yu wo jin jian wen de shou zhi yan jie ru lai zhen shi yi. All Buddhas and Bodhisattvas, Venerable 66 Patriarchs, Venerable Shenhua, all Venerable Sanghas, and all good known advisors of Amitabha. Chư Phật Bồ Tát lưu trụ sư phụ sang rần,各位比丘及沙弥，各位善知识弥陀佛。Chư Phật Bồ Tát, thưa lục tổ, từ bi hoa, quý thầy và quý vị thiện tri thức A Di Đà Phật. Okay, today is the 6th of October. 2013. We are in Rosemead to continue the discussion of the Vajra Sutra. Last time we were on slide 629 discussing the eight knots. This is what contain in the Vajra principles. Tuần vừa rồi chúng ta giảng về cái tấm 629 về cái bát bất 8 cái không mà nó tiêu biểu cho cái giáo lý của kinh Kim Cang này. These 8 knots here are representative of the teachings of the Vajra Sutra. Let me remind you what they are: not destroyed, not produced, không sanh không diệt, not severed, not permanent, không thường, không đoạn, not one, not different, không một, không gì, bất nhất bất nhị, not gone, not come, not bất lai, bất khứ, because everything arises from condition, tại vì tất cả sinh từ danh xuyên, and there's no need to engage in indulge in sophistry. Okay, so these 8 are the description of the nature confusion of people. Thành cái bát bất này nó tượng trưng cho mô tả cái sự mê muội của chúng sanh. Okay, because we believe we see production and destruction, thì chúng ta sanh vì chúng ta thấy sanh và chúng ta thấy diệt. For example, we very concerned about birth as well as death. Chúng ta lo cái chuyện sinh tử. In particular, mankind, they go through life confused by their own priorities. They're
devote so much energy on taking care of the urgency of the immediate. Cái con người chúng ta đó sống qua cuộc đời á, là bỏ biết bao nhiêu sức lực và nhiên liệu để mà lo cho cái thực tại, cái sự cấp bách của thực tại. Okay, and because of that, we lose track of the big picture. Vì vậy chúng ta quên cái nhìn tổng quát. Okay, so for example, when our loved one die, we become very afflicted. Vì vậy chúng ta khi mà cái người thương yêu chúng ta mà qua đời, chúng ta rất là buồn. Okay, and people fail to understand that death itself is but another phase of the revolution in a reincarnation wheel. Mà đa số chúng ta quên rằng là cái chết chỉ là một cái giai đoạn khác của trong cái luân hồi thôi. Okay? Any questions about that? You see, this is people are so attached about birth and death, especially death. They get very emotional about it. Nhất là những người tại gia, người ta rất là chấp trước về cái chết. Everyone gets emotional. All right? Agree or disagree? We can ignore each other, your parents for a while, a long time, until they pass away. That's when you get real emotional. You argue with each other so much, and then your brother dies out of sickness. That's when you get real emotional. You say, oh my God, and you blame yourself even further. Như cha mẹ mình lơ là cha mẹ mình, chỉ tới khi mà ông bà có đời rồi mình mới bắt đầu mình thấy mình thương, mình tỏ lòng thương ông bà. Anh em mình mà cãi lộn chí chóe, đến khi mà ông anh chết rồi thì mới đó mới nhớ là mình không biết diễn tả cái tình thương của mình với người anh. It's amazing and how people are so caught up in their own emotions or affliction. Cái chuyện mà chúng ta nó kẹt chấp trước vào cái tình cảm về cái tướng nặng nề không thể tưởng được. You know? Not severed, not permanent, không đoạn, không diệt. Okay, it's neither. Everything is dictated by the law of cause and effect. Tất cả những sự kiện quý vị thấy được để có nhân duyên hết. Everything happens for a reason. Tất cả mọi sự đều có nhân duyên hết. Không bụng nhưng nothing happens by chance, by coincidence. Không có cái gì mà tự nhiên nó xảy ra hết. Cái bên thuyết của Hoa Nghiêm gọi là trùng duyên khởi. In the Avatamsaka Sutra, the king of the sutra, he says there are layers upon layers of conditions. Everything you observe, it has layers upon layers upon layers, infinite layers of conditions to make it happen. Tất cả những cái chuyện xảy ra trong thế gian này, nó nhân duyên, nó từng lớp nhân duyên nó khác nhau, nó chồng chất lên nhau để nó xảy ra như vậy. It's not something that ordinary people can fathom. Cái trùng duyên khởi này là một cái sự thật mà không thể người phàm phu có thể thấy được. It's not something ordinary can see, people can see at all. If people have real wisdom, can see that certain layers of cause and effects that cause things to happen. Nhưng có trí huệ, ta mở mắt ta thấy được, có huệ nhãn, cái pháp nhãn ta thấy được, từng lớp nhân duyên nó xảy ra. Okay? Not one, not different, không một mà không khác biệt. Okay? There's no need to discriminate, không cần phải phân biệt. Okay, it's not only one. It's not your truth. It's not the only truth. Cái sự thật mà quý vị thấy đó, bản thân quý vị thấy đó, không phải là cái sự thật duy nhất. Okay, nor is it duality, nor is something called duality, cũng không phải là cái nhị nguyên nữa. Nhị nguyên là mình bây giờ mình có sự đối tượng với nhau, nó cùng một lúc. Duality is a theory that says opposites
happen at the same time. It's very advanced Buddhist theory, okay? But you have to transcend that even, okay? Not God, not come, meaning the world is one body, okay? Bất khứ bất lai có nghĩa là tất cả cái thế gian này nó chỉ là một thôi, một cái thể thôi. We are interconnected. The English word, the low level word is interconnected. Mình chỉ là một cái tế bào chung lớn nha. We are a giant organism. We're not different. Mình không khác nhau gì hết. Okay? If you really have wisdom, you see yourself not different from others. Khi quý vị thiệt sự có trí huệ, quý vị sẽ thấy mình không khác gì người ta hết. There's no need to differentiate between Republicans and Democrats. So that we have a shutdown because of different opinion and faith and ideals. Anh quý vị biết không? Không cần phải phân biệt mình giữa là đảng Cộng hòa hay là đảng Dân chủ, hoặc là Cộng sản hay là tự do. Okay? There's no need to differentiate. You don't need to worry difference between the communists or the capitalists, or the Sri Lankan versus the Mahayana. You know, there is an old feud between the Sri Lankan and the Mahayana. I'm kidding. Okay, it's no need. Không cần phải phân biệt cái chuyện đó. Only the confused would differentiate between Hinayana and Mahayana. Only the confused would see that there's a difference. There's no difference. Quý vị biết những cái người ta mê muội, người ta mới nói là cái khác biệt giữa Nguyên Thủy với là Đại Thừa. Không có khác gì. There's no difference whatsoever. My teacher says, they want to ask the Buddha. Có người hỏi Đức Phật, ask one of the patriarchs. Maybe it's my master or someone else. I read so many patriarchs, I don't remember which one anymore. Đọc nhiều sách tổ sư, thầy bây giờ thầy không nhớ tổ sư nữa, nhớ tổ sư khác. Thầy chỉ nhớ lời dạy thôi. He asked a certain patriarch, said, so the Buddha taught the Four Noble Truths to Hinayana. Cái người nói với một người hỏi vị tổ sư, nói là bẩm tổ sư, Đức Phật dạy tứ diệu đế cho bên Nguyên Thủy. Thì cái tứ diệu đế nó khác cái Đại Thừa chỗ nào. So they asked, this person asked, so what's the difference in the Four Noble Truths and the Mahayana teachings? Does it mean there is a fifth noble truth that the Buddha didn't teach us? Thì ông mới hỏi tiếp, vậy có nghĩa là phải có cái ngũ diệu đế mà Đức Phật chưa dạy chúng ta sao? Okay? Those who are not asleep yet, what is your answer? Những người mà còn tỉnh. Every Sunday, same thing. We had a great lunch. Okay, we saved some for Ginny, of course. But you know, but so what do you say? Is there a fifth noble truth? Có người mình nghĩ sao? Có một cái ngũ diệu đế là không? Because the Buddha says, this is Buddhism, is the Four Noble Truths. Đức Phật mà dạy cái quả nhân gian này, Ngài nói tứ diệu đế là cái chân lý của cái loài người này. Quý vị phải biết, you need to know about these Four Noble Truths. And later on they said, how come you didn't people say that Hinayana and Mahayana are different. So does it mean that there's a fifth noble truth that the Buddha didn't teach back then? Huh? Is there? Huh? Okay, excuse me. You see, don't be attached to the screen even. Đừng có chấp vào màn ảnh nữa luôn nữa. Drop everything. Yeah? So is there a fifth noble truth? The patriarch says no. All the truths are contained in the four noble truths. Ngài tổ sư mới nói không có đâu. Cái tứ diệu đế nó gồm trọng hết tất cả lời dạy của Đức Phật trong đó. Okay? The Hinayana versus Mahayana is the confused people distinction. Chỉ cái người mê muội sau này mới phân biệt giữa Nguyên Thủy với Đại Thừa thôi. So I know
I know you can't wait to ask me, how come Master you keep on saying that the Hinayana are confused and they don't know everything. Có người hỏi thầy chắc chắn biết bao nhiêu người muốn hỏi thầy, muốn hỏi dễ sợ, nói bạch thầy vậy tại sao con thường nghe tới chùa nghe thầy nói rằng là Nguyên Thủy biết rất không gọi là bán từ, không có biết đầy đủ bằng cái Đại Thừa. I'm just pretending, I didn't mean it. Thầy nói thầy chỉ nói vậy thôi mà thầy không có cố ý nói như vậy. Why is that? Tại sao như vậy? Will someone come to my rescue? Cái người nào mà còn thức tỉnh đó, muốn tới giúp thầy không? Tại sao thầy cứ chê bai tiểu thừa với là đại thừa hoài? Why is that? Yes, Miss Korea. Okay, it's a language attachment. Yes. Uh-huh. Okay, so Hinayana is still contained in that teachings. It's still there. Yes. Next. Says the Four Noble Truths is only in intermediate teaching, beginnings teaching. So you should not stop there. But the question still, I'm sure Trevor will help me out here. That is, why does Master say Hinayana and Mahayana are the same thing? And how come he keeps on criticizing Hinayana as a half word, half teaching? Yes. This is a very political answer. He says, if you say half word or full word teaching, is only comes from a teacher. So he doesn't discriminate. If the teacher is half word, is half word. He says full word is full word. He doesn't discriminate. It's okay? Yeah. Yes, Mr. Texas, to the rescue. Why were you late today? We were waiting for you for lunch. Traffic. Roadblocks. I see. Okay. So, isn't Hinayana focused on saving oneself, and Mahayana is focused on saving oneself and all other living beings? Isn't that the main difference? No, the question is even very more difficult to answer. That is, if I claim that Mahayana and Hinayana are the same, why do I keep on saying Hinayana? It doesn't have the complete picture. Well, then I'm discriminating. You just said it. That's the complete picture. You're going to save everybody. Then I'm contradicting myself. It doesn't have the complete picture. If I say Hinayana only half word and Mahayana is full word, then I'm discriminating. I'm shooting myself in the foot. Oh, gosh, what difference does it make? What difference does it make? It hurts like hell when you shoot yourself in the foot. You're not getting it. Okay, you're on my side. That's why you're not getting it. I thank you for that. Okay, anyone who wants to poke at me? Yes? Yeah. You see, it's very embarrassing. You know, if I say that Hinayana is the half word and Mahayana half word, I'm discriminating. Okay, I'm discriminating. Therefore, okay. But so for me to claim now that Mahayana Hinayana is not different, then where is the truth?
Are they different? Are they the same? Make up your mind. What do you believe Master's word? Back then or now? It's called one of the answers I'm going to give you before you steal it from me is that it's called maturing. I grew wiser. Back then I discriminate. Now I don't discriminate anymore. Now I saw the light from our Sri Lankan friend. Yes. What do you think? Why? Didn't change, and it's the same. And just like you said, the people in Hinayana didn't understand the whole thing. You don't understand the thing. So I'm discriminating still. You accuse me of discriminating, huh, Shana? Well, the thing is, either way, they don't completely understand because they didn't get the right one yet. You're getting close. Yes. My American disciple, the only left from American disciple. Yes. He's laughing. Oh, Tex, you're so bad. Yes, you're so discriminating. Caught you again. For us who are confused people, there are discriminations, and we live in this world of discrimination, so there is a difference between the teachings. But at a higher level, maybe the bodhisattvas don't see these discriminations. Yes. The teacher didn't discriminate. The students are discriminating themselves. Uh-huh. That's right. Very good. You're coming from the same angle. Exactly. To me, it's the same. To you, it's different. That's why I'm saying it's different. If I say the same, you don't get it. You think Hinayana is the same as Mahayana. Your knowledge Hinayana is different from the Mahayana knowledge. Okay? That's why I say it's different. It's not complete yet. Your knowledge is half knowledge. Whereas from my perspective, it's the same exact thing. I'm only describing your perception of the theory or the principles of the teachings. Okay? Once you understand, there's no difference between Hinayana and Mahayana. But until you truly understand, you better be clear in your head that Hinayana is, your understanding of Hinayana is not the Buddha's complete teaching. That's why I'm saying that. Okay? So, okay. Anyone agrees or disagrees? Ai đồng ý là không? Thầy nói đó, khi mà quý vị mà chưa hiểu thiệt sự thì phải có sự phân biệt rõ ràng. Cái nguyên thủy là cái giáo lý nguyên thủy mà quý vị biết đó, tâm quý vị học hỏi đó vẫn chưa đầy đủ, chưa hỏi tất cả cái giáo lý của Phật giáo mình. Okay? And I say that because I still can't afford to say it. Thầy nói như vậy được, tại thầy còn nhỏ, thầy nói không ai chửi thầy đó. They say, they dismiss it right away. This small-time monk doesn't know what he's talking about. Bây giờ nói còn dễ. Sau này thầy mà có nổi tiếng, thầy cũng nhau nói, when I become more famous someday. Okay? Now I don't dare talk about it anymore because I will be so afraid to lose followers, offend followers. Lúc đó thầy nổi tiếng quá, thầy sợ mất Phật tử. Okay? But the truth of the matter is that, okay, until you understand, okay, then my proof is that when I say that you're offended, lý do mà thầy nói vẫn nói như vậy, tại mong thầy nói như vậy, những người nguyên thì họ vẫn nổi giận như thường, có nghĩa là họ vẫn chưa hiểu. If you truly understand, I say that Hinayana is half word and Mahayana full word, you'd laugh and say, Master, you're discriminating like hell. That's the answer of someone who's enlightened, who's understands. Does it make sense to you? But if I say Hinayana is the half word, Mahayana full word, and you get offended by that, then I have my proof you don't understand yet. Quý vị nghe không? Nếu như mà thầy chỉ trích nói là nguyên thủy là một nửa lời dạy của Phật thôi, còn đại thừa mới là có tất cả. Mà quý vị nghe đó, một quý vị nổi giận đó, ông thầy này nói tầm bậy tầm bạ, biết gì mà nói chuyện tà đạo, thì cái đó là cái phản ứng quý vị chứng minh cho thầy rằng là quý vị vẫn còn mê muội như thường.
Cái người phản ứng đúng sẽ nói là thầy sao còn phân biệt dữ vậy. Mới qua là có người hiểu. Thành trước giờ khi thầy nói cái lời về nguyên thủy với đại thừa, họ đều nổi giận hết. Họ không, thầy đâu có biết gì. Thầy là tà đạo. So far up to this point, as until today, for the record, every time I say that, the Hinayana people would get offended. They said, what do you know? You're a deviant teacher. Yeah, I rest my case. Vẫn còn phân biệt như thường. Chưa hiểu, vẫn chưa hiểu cái đạo. And that my proof is that as long you react to me and you get offended by that, you don't understand the Mahayana yet. You don't understand the Buddha Dharma yet. You're still discriminating. Yes? And don't think you got me. Next time I give you something else. Đừng có nghĩ thầy nói vậy xong là lần này lần sau là cái cười mở cửa ra, bật cửa ra, nó là lần sau ông thầy nói tôi sẽ biết phản ứng. Không có đâu, lần sau cái gì phản ứng cũng trật như được. Okay? All right, any questions about this? These knots here tells you that it shows the four groupings of confusion that people have. Thành 8 cái bất này, bát bất này, nó đại biểu cho 4 cái lãnh vực mà quý vị vẫn chưa hiểu như thường. 4 major areas. Okay? You don't understand about birth and death. Thứ nhất, quý vị không hiểu về sanh tử. You don't understand birth and death. Okay? You don't know how to navigate birth and death. Quý vị không biết làm sao đối phó với sanh tử. Okay? Number 2, you are stuck on extremes, either Republican or Democrats. Quý vị bị kẹt ở cái cực đoan. Quý vị bị cái cực đoan nó kéo quý vị, thu hút quý vị. You are attached, you're drawn to extremes. Okay? Okay? You're drawn to your faith. Cái thứ ba là quý vị kẹt vào cái sự hiểu biết, cái lòng tin của mình. Okay? You think you're right and everyone else is wrong. Quý vị tin là mình đúng, người ta sai. No such thing. Okay? If you're so attached to your knowledge, you're so wrong. Quý vị mình nhất định là mình đúng là quý vị sai. I guarantee you, I assure you that if you are so sure that you're right, you're wrong. Okay? Nếu cái ngày nào đó quý vị tưởng là mình chắc chắn là mình đúng, là quý vị hoàn toàn sai. You know, today I have a guy coming at lunch and telling he can see energy, he can see sharir, and see all those things. And he's so sure of himself. Need I say more? Have you run across people like that? Quý vị thấy ngày nay có người tới dùng trưa với chùa, lần đầu tiên tới chùa, nói là tôi thấy này, thấy nọ, thấy lực, thấy xá lợi, thấy Phật. Okay. Mà chắc chắn là ông thấy hết tất cả. Ông thấy, and even sees that he is the highest level energy he saw. Ông còn nói là cái ông này, cái ông nhỏ này mà bà Roberta gọi là ông nhỏ đó. Okay, the one that Roberta calls the small one, the little one, the little one right there. He's the highest level energy that he's ever saw in this entire temple. Và cái chùa này, không chỉ mặt ông này là cái lực của ông là cao nhất trong chùa mà ông thấy được. To me, his teacher, he declared to his teacher that he's the highest level energy he ever saw. Tuyên bố rằng với thầy của ông là cái lực của ông là cao nhất của chùa này. Thầy mắc cỡ dễ sợ. I was so embarrassed. Thầy mất mặt không thể tưởng được. He's so sure. I mean, have you seen such people? Quý vị bao giờ gặp những người như vậy? Especially your dad in particular. Your dad, cha cái gì đó. Have you seen such people? Your dad is so sure. Anyone has that problem? My father, as soon as he learned about Master Sheno, he came around and taught us about the Mahayana right away. Okay? Your mother? Huh?
In a very subtle way, much more subtle way, huh, Vicky? Huh? I'm so right, it's because I love you. If you love me, then you know I'm right. Right? The Father, I am right. Right? So, you see, the nature of confusion, you're so sure of yourself. Yes, you're so sure of yourself. Tất cả những cái người mà chắc chắn là mình đúng đó, đều là sai. Nó dễ sợ như vậy. Even enlightened people, by the way. I saw so many enlightened people so sure of themselves. I say, I'm glad I'm not enlightened. Thì mình thấy những người, mấy người giác ngộ mà người ta chắc chắn người ta đúng như vậy. Thì mừng như sao, may quá mình không giác ngộ. Mình không giống người ta. I'm so happy I'm not as enlightened as they are. Do you know, quý vị có biết không? Một cái vị mà Bát Địa Bồ Tát đó, ổng cái Ngài chắc chắn là Ngài biết quá rõ, thì Ngài không cần làm cái gì hết. You know the eighth ground Bodhisattva. This is so pitiful. Okay, eighth ground Bodhisattva, very high level Bodhisattva. This is great Bodhisattva. Okay, đây là một vị đại Bồ Tát đó nhớ. He's so sure of what he understands. Ngài biết rõ ràng cái trí huệ của Ngài. That he says, I've seen the truth. I don't need to do anything anymore. Ngài thấy được cái sự thật rồi. Ngài không chịu làm cái gì hết. And there's nothing I can do. Nothing the Bodhisattvas can do. Không có thể gì mà thầy làm gì được. Không có thể bất cứ Bồ Tát gì làm được hết. Phật phải chạy tới dạy ông mới được. Only the Buddhas can change his mind. No one else can. That's how stupid he is. Isn't it fascinating? So I see the same symptoms. Idiots are so sure they know they're right. Only idiots will behave like that. Chỉ có những người ngốc mới thiệt sự nghĩ là mình đúng, người ta sai. How do I know that? It's just a theory. Because yes. Vì ông xấu xui cho nên. He said, I saw the truth very clearly. I said, what? Say what? Tại vì ông xấu xui cho nên ông đứng bên nữ mà mời ông qua bên nam ông cũng. It's okay. He said that man there, he was standing on the women's side, and so David asked him to move to the men's side. He said, oh, it's okay. Don't be so discriminatory. Why? Because it's safer for us men. Yes. So where is the shortness 100% that you're right? Where is it coming from? Is it coming from a heart or the ego? It's the nature. The nature, ignorance is that you're so sure of yourself. You're sure of your knowledge. It's not yourself. It's the knowledge now. When you're confused, there are two levels of confusion. And let me explain to you. Let me elaborate for you. It's a very good question. Okay. First of all, let me translate Vietnamese the prior question. Why do we separate men from women? Có người hỏi thầy, tại sao mình chia phân biệt nam với nữ? Thầy trả lời vì vậy bên nữ cái việc an toàn hơn. Okay? Nào, thì câu hỏi thứ nhì rất hay, nó là như vậy. What was the question again, Jenny? Tại sao mình cứ đinh đến mình đúng như vậy? Thầy nói cái câu hỏi rất là hay. Okay? Yes, Chana, she has the answer. She's sure she has the answer. What if somebody was born with both genders? Back! Are we supposed to not divide? I don't have an answer for the two genders. I never met one. It's a new experience for me.
I only give you what from my own experience. Okay, so give me a chance. When I meet those people, then I will figure it out. Not right now. Okay. Cái câu hỏi rất hay, nói là tại sao mình có cái lòng tin chắc chắn như vậy? Okay, Quảng Ngân, tại sao là mình tin mình biết như vậy? I'm ask Cô Dĩnh, right? I turn the question right to Cô Dĩnh. Why are you so sure of yourself? I ask her. Tại sao con có vẻ tự tin mình dữ vậy? Tại sao vậy? Why? She's thinking. Tại sao cô Quảng Ngân cô tự tin dễ sợ? Hỏi cô biết không? Cô biết à? Để cô nói thôi. Kinh ngạc cô còn mạnh quá. David says because her ego is still so big. Oh, David is yes, David. And Goyin says, I agree. Huh? Okay. The reason you're so sure because of two levels. Okay, có hai cái trình độ. Cái trình độ mà người còn mê muội đó, quá tự tin tại vì cái bản ngã còn cái bản ngã thành cái bản ngã, cái bản tính của bản ngã là tự tin. What happened is that the first level is for confused people like you. Yes, confused like all of you. Okay, tất cả mọi người mà mày thấy ngày hôm nay là cái vì còn cái bản ngã thành cái bản ngã nó, bản tính bản ngã là rất là tự tin. What happened is all of you still have an ego. The nature ego of you, you're so sure of yourself. That's how the ego manifests itself. It's so sure of itself. Cái bản ngã nó rất là tự tin. Okay? And that's why the Buddha said in the 42 section sutra, bởi vì Đức Phật mới dạy trong kinh tứ thập nhị chương, ngài nói rằng nói gì? Anyone remembers? Ai nhớ không? Yes. You don't know what does it say in the sutra, but on this topic. You don't remember? Yes. Anyone else? Ai nhớ không? Very important line in 42 section sutra. Đọc cái kinh đó mà không nhớ cái câu này là cái gì kể như là phí thì giờ. If you don't remember this line, then you wasted your time reading a 42 section sutra. Jeannie says, oh, I didn't waste my time. I haven't read it yet. Phải là cái khiêm tốn lần đầu. Travis says, is that first humility comes first? No. What is love? Mr. Academia. Miss Sutra. Yes? I biết không? Hey, what happened to the Chinese contingency? Ru Qing is dead or what? Where is she? She took the afternoon off. Just like that? Yeah. Somebody pissed her off or what? We arranged for translation. Đi chơi. She's too busy going out. So she's confused about birth. Chấp về cái sinh. See? I rest my case. What is one of the most important teachings in the 42 section sutra? Đọc kinh Bố Tứ Thập Nhị Chương thì nhớ cái gì? Nhớ cái câu này Đức Phật dạy trong in that sutra, the Buddha says, do not trust your mind until you become an arhat. Quý vị không nên tin cái tâm của mình cho tới khi mình thành tứ quả A-la-hán. You cannot trust yourself. Quý vị không thể nào tin cái hiểu biết của mình được. Okay?
Ai cũng gật đầu now. Everyone is nodding their head. Dễ sợ. Đức Phật nói rõ ràng, con không nên tự tin cái tâm của mình. Tin là chết. If you really put faith in your own mind, you're in big trouble. You're in big, big trouble. Unless you fourth stage arhat, don't trust your knowledge. Don't trust yourself. Don't trust yourself. Đừng có tự tin. Rồi tới tứ quả La Hán mới có thể tự tin được. When you get fourth stage arhat, then you can believe your mind. Yes. I'm coming. So far so good. We agree on that? Vì nghe rõ không? Okay. After you reach fourth stage arhat, I will then explain to you the second part of the confusion. Sau khi quý vị tới tứ quả La Hán, thầy dạy quý vị viết cái phần mê muội của phần sau. Yes. She said fourth stage is too high. She doesn't think she'll make it. She don't even dare dream about it. Huh? Chưa tới tứ quả La Hán mà nghĩ là mình biết là mình chết ngắt. If you are not fourth stage arhat yet, and you so believe in what you believe, you're in big, big trouble. Big, big trouble. Because until then, you cannot discern the truth. Quý vị lúc tới đó chưa thấy được cái sự thật, thành không thể nào tin cái sự hiểu biết mình, cái suy toán. You cannot certainly depend on your discriminating mind. Cái tâm phân biệt quý vị đó, quý vị không thể nào tin tưởng được. I know it's contrary to Harvard and Stanford education. Đi ngược lại cái sự giáo dục của bên trường đại học, y khoa, bác sĩ, khoa học gia. It goes against the knowledge of the scientists and the pundits because they're confused like hell. Or your senators or congressmen. Okay? They're confused like hell. And they're so sure they're right. They're going to bring down Obamacare. Okay? We'll see. We'll see who's going to be right and wrong. Okay? But the point here is that we're not talking about politics. It's just the symptoms of someone being so sure of themselves, they're confused like hell. Both sides are confused like hell. You see? I'm not taking any sides. Okay? They both are confused like hell. Both the Democrats and Republicans. So you stay away from the extremes. Quý vị thấy không? Mình không tự tin đó, mình không biết, mình tự tin đó là ở trong và phải cực đoan này. Yes. So if you are so confused, then where do you seek the answers? Because if you meet another person, he's confused too in most likely cases. Right? Like, yeah. So then you have to do things. Yes. So how do you do things if you accept that you're confused and you can't even ask anybody because everybody else is confused? And then another problem is you read Sutra, you are still confused because you only understand the perception of what's written. You think. Stop. I'm depressed already. So everybody is confused. Rồi cô nói, sao mà thầy nói gì bi đót chứ? Mình biết, theo kinh nói là mình mê muội. Mình biết người khác cũng mê muội như mình. Đọc kinh mình cũng hiểu được tại mình mê muội, sao mình hiểu kinh được? Thì mình làm gì bây giờ? Theo nó ngừng lại. Thầy nghe cô nói thầy chán đời quá rồi, thầy không muốn nghe tiếp nữa. So what do you do? Is that the same question, Jeannie, you have? Since we're so confused and we're so lost, how do you, I guess we have to reach until fourth stage aha to get how do you survive this chaos? Let me think. Just meditate into nothing. Minimize confusion to get to the fourth stage of aha then. I need to survive. Và người cô Đại Hàn khi cũng hỏi có như vậy. Nhưng bây giờ làm sao bây giờ? Ai cũng mê muội, làm gì bây giờ? Nên may thay đây chỉ người Đại Hàn mới lo cái chuyện này thôi. Nhưng người chúng ta không có sợ mấy chuyện này. See, this is only a Korean obsession. The rest of us, we're not worried about it, are we? We're perfectly happy in our confusion. Tất cả chúng ta còn lại
rất sung sướng, hạnh phúc trong cái mê muội chúng ta. Right? The Koreans are weird. Why are they worried about it? I don't know. I'm perfectly happy. I'm so sure I'm happy. Thầy nói tại sao mấy người Đại Hàn cứ lo lắng xa thôi, dễ sợ. Tại thầy vẫn thấy hạnh phúc như thường. Mình mê muội, mình hạnh phúc có gì đâu. So you're perfectly happy when you're confused. What's a big deal? Right, Vicky? Yes? Poor Tex is thinking like hell. His face is all red. Yes? So what do you do? Làm sao bây giờ? Yes. Thì mình đang làm cái chuyện đó là mình đang phá cái mê muội đó, thì mình tới chùa mình đây là thì cái Phật trong kinh Lăng Nghiêm Phật cũng nói giống mẹ anh em vậy đó, là sau khi anh em thắc mắc cái câu này thì Chư Phật hồi phương nói ông mê muội sáu căn của ông, thì ông dùng một trong sáu cái đó ông giải đi, ông mở ra cho ông, ai làm cho ông, mình đang tốt. He quoted the Shrangama Sutra, which I don't understand yet. That's why I said, "Oh my God, can you quote something easier for me?" He's not letting go. Thầy rầu dễ sợ, nó nói trích cái kinh gì dễ, kinh Lăng Nghiêm thầy đâu có hiểu đâu mà trích. If he quoted another sutra like 42 section sutra, I understand it. But Shrangama Sutra, come on, give me a break. How many people can understand the Shrangama Sutra? Bao nhiêu người hiểu được kinh Lăng Nghiêm hả Kim Điền? Thầy đếm đầu ngón tay à. It's thick. It's incomprehensible. Nó vừa dài vừa khó hiểu nữa. Okay? I think, and this guy, these people, huh? Not totally incomprehensible. You can understand a little bit as you read it. It's not opaque. You understand a little bit. Ông nào ông nói nó dài thiệt nhưng đều cũng hiểu được một tí. Thầy cũng than ôi nữa. Trời đất ơi, sao mấy người sao? Please don't add oil to the fire. Thinking like that was right, but not. Cũng như cái pháp thầy dạy đây nè, thì tụi con tất cả ở đây theo thầy dạy kim cang này nó là phước, là trồng cái phép sinh thì lúc nào nó đổ thì nó tung lên hết luôn. Yeah, you see, poor Bante is yawning like crazy. He says, "Geez, you guys, I don't know what you guys are talking about. It's so clear to us Hinayana people. Why do you want to make a big deal of it? Huh?" Yes, Mr. Academia, what do you have to say? Any word of wisdom? Sao bây giờ? What do you do? Huh? What's the point of making everybody feel hopeless about confusion? Do you feel hopeless? I don't feel hopeless, but Why don't you feel hopeless, sir? trying to make people feel hopeless. Why don't you feel hopeless? Huh? Why don't you feel hopeless? You're supposed to. I don't want to. But anyway, You practice self-denial. there are a lot of degrees of confusion. And even if you're confused about something, there's some things you're not confused about. This is critical. They asked a very good question. The Koreans, they got it. That's why they're doing well economically. They got it right. If we live in confusion, you tell us about confusion, why are you making us so depressed? I gave the answer already. I'm also depressed. Not just you. Làm sao bây giờ? Có lý có hỏi bây giờ thầy nói về cái chuyện chúng ta đang mê muội, sống trong mê muội, thầy làm gì bây giờ? Muốn tới tứ quả La Hán đâu phải là dễ đâu. Làm gì bây giờ? Nói để làm gì? Hả? Mọi người nói để làm gì? What's the point in bringing it out? Why? This is not me. Please don't accuse me. This is the Buddha says. I'm only quoting the Buddha. You have such a quote in Pali scripture, Bhante? Don't trust your mind until you reach fourth stage, in the Pali scriptures or not?
No, you don't. See? I don't. Without knowing, I cannot say. Okay? Con Phật thầy, theo con nghĩ mình chỉ cố gắng mình tu tới một ngày mình cái trí huệ mình nó mở lên rộng rãi mình tự biết xóa cái So you continue to cultivate, and one day you break through. This is a woman who understands how to cultivate. I'm pretty sure. Oh, there we go. Giữ giới của Phật dạy, cultivate, cứ làm như vậy. If you know you're confused, okay, then you should not trust yourself that much. That's what it's meant to tell you. Cái lời kinh dạy chỉ nhắc quý vị rằng là không nên quá tự tin. That's all it says. You should not be so sure of yourself. That's all it's meant to say. Kinh chỉ dạy chữ đó thôi, quý vị đừng có quá tự tin nữa. Okay? Chỉ cái người tới cái tứ quả La-hán rồi sẽ không còn bị cái bệnh tự tin nữa. What happens when you reach fourth stage arhatship? That's when you are rid of this overconfidence. Okay? Because it's no more self. Nó chỉ dạy là cái ngã nó tự tin, chứ không phải là quý vị là vô phương cứu chữa. There's a difference between understanding it as not to be so sure of yourself and becoming like desperate because it's total confusion anyway. No, it's not meant to say that. Yes, it's confusion. Okay. And therefore, the way I react to it personally is that I prefer to trust the patriarchs and enlightened teachers' teachings rather than my own understanding. That's how I would react to it. Does it make sense to you? Okay. Thành ra cái lời dạy đó không có nghĩa là quý vị là vô phương cứu chữa. Nó chỉ nói quý vị là không nên quá tự tin. Thành ra đối với cá nhân thầy nghe cái lời dạy này, mình biết mình với mềm buồn. Thành ra mình tìm những cái lời dạy của Tổ sư, tìm lời dạy của Bồ Tát, tìm lời dạy của Phật, mà theo những lời dạy đó mà làm. Tại vì họ có trí huệ hơn mình. So the ways I do is I follow the patriarchs and the bodhisattvas and Buddha's teaching because I believe they see clearer than I do. So whenever my beliefs is contradiction with the patriarchs, with the Buddhas, with the bodhisattva, that's when I know I'm in trouble. I would believe them instead of believe myself. Thành ra quý vị biết không? Thành mỗi lần khi mà thầy thấy mà cái nhìn một sự kiện gì mà thấy nó đi ngược lại cái lời dạy Tổ sư, đi ngược lại lời dạy của Phật, mình biết mình sai. Mình không cần suy nghĩ. You don't have to think anymore. You don't have to be so sure of yourself anymore. Okay? That's what it's meant to do. Does it help? It says that there are people who are wiser than we are. That's all it says. Okay? And you should make a choice. If you still choose to behave, you believe in yourself, then you behave in a confused fashion. You choose to have their teachings prevail over yours, then you have a chance to go where they are. Nếu quý vị mà tin cái lời dạy đó, okay, lời dạy của Tổ sư, lời dạy của Kinh Phật đó, thì quý vị hiểu như vậy á, thì chỉ cần theo cái lời dạy của Tổ sư của Phật thì tự động mình sẽ tới cái chỗ của các ngài ở, các ngài thấy được. That's all they have to do. Follow the instructions, then you get there. If you choose to say, I don't believe this instruction, then you choose to remain in confusion. That's the significance of that statement. If you choose to believe in yourself, then you choose to be ignorant, and no one can help you. Thành ra nếu quý vị mà tự chọn là mình tự tin mình đúng hơn cái người tổ sư, người thầy của mình, thì mình đang chọn ở trong cái vô minh. Mà như vậy không ai giúp mình được hết.
questions about this? Is it clear? Why do you look at me like that? Ai cũng lờ đờ hết. Right? Okay, so the first level of confusion is because of the presence of the ego. Thành cái trình độ đầu tiên hết á, cái lý do mà quý vị vô mê muội là tại vì còn cái bản ngã. However, this is very important. After you reach your first stage, the fourth stage arhatship, nhưng điều sau khi mà quý vị đã đắc tới tứ quả A-la-hán rồi á, this is another more subtle form of confusion. Lúc đó quý vị sẽ bị kẹt vào một cái loại vô minh thứ nhì, và nó vi tế hơn nhiều, much more subtle, rất là vi tế. It's called the confusion of what is known. Lúc đó quý vị sẽ vào phải giải quyết một cái loại vô minh tên là cái vô minh của cái tri thức. That's the nature of that confusion of the enlightened people. Những cái người giác ngộ đó, ta còn bị kẹt vào cái vô minh của tri thức. It's still confusion, but it's much more subtle than it is. Yeah, but it's not as overwhelming as the ego. The ego is totally stupid. The ego is sheer stupidity. There's no talking to it. It's impossible to talk to the ego. Let me put it bluntly for you. That's what the Buddha says. Don't trust it. Ông hỏi như vậy có khác nhau chỗ nào? Không lẽ bây giờ mình cũng có cái vô minh của cái sự tri thức không? Nó có chứ, nhưng điều nó không còn có thô, nó không có mạnh bằng cái sự vô minh của cái bản ngã. Còn bản ngã là khỏi nói chuyện gì khác. Nó không nghe. If you still have an ego, it's not going to listen to you. Period. It refuses to listen. Only listen to itself or herself. Chỉ muốn nghe mình thôi. Yeah. Yeah? Okay. And once you reach fourth stage arhatship and beyond, khi quý vị tới tứ quả La-hán, phải cao lên rồi, cao lên, a little bit further than, higher than fourth stage arhatship. And then you have something called that is the confusion of knowledge. Okay? In that case, it's what you know that is causing the confusion. Your attachment to knowledge. Lúc đó, cái mình biết đó, nó khiến mình mê muội. Chẳng hạn như hồi nãy tôi nói, ví dụ mà Ngài Bát Địa Bồ Tát, các Ngài thấy rõ ràng là cái chân lý rồi. Các Ngài tin thấy được cái chân lý này, không có gì mà cao hơn cái này nữa, thành không cần làm gì nữa. Cái chân lý nó khiến các Ngài quyết định là không cần làm gì nữa, tại cái tri kiến nó đúng. Khi mà thấy được cái đó rồi, không cần làm gì nữa, là rất là đúng. Ok? Nếu trật ở chỗ là vẫn kẹt vào cái biết đó, mà không biết, mà không thấy được, dễ sợ như vậy. So what happened is the eighth ground bodhisattva. When you read there, you become an eighth ground bodhisattva. She discovers something wonderful. I know of a female eighth ground bodhisattva. Thầy quen một cái người, biết một cái người đó là Đệ Bát Địa. Cái cô đó là Đệ Bát Địa Bồ Tát. She's an eighth ground bodhisattva. Okay? And at that stage, she realizes that she saw the truth, true emptiness. Cô đó cô thấy được cái chân không. Khi quý vị thấy được chân không rồi, không có cái gì nó quan trọng hết. What happens is when you see the true emptiness, how do you know you see true emptiness? Inside of you, nothing matters anymore. Không còn gì nó quan trọng cái đồ như vậy. Your mother dies, poof. Your father dies, poof. You give me $1 billion, poof. Lúc mà tới Bát Địa Bồ Tát, mẹ chết, tỉnh bơ. Cha chết, tỉnh bơ. Cho 1 tỷ bạc, tỉnh bơ. Ok? Không có gì nó quan trọng cái đồ như vậy. Không thấy cái gì nó quan trọng. Cái thi thể dễ sợ.
That wisdom is incredible. It's zero attachment. Không có cái chấp trước gì hết. Think about it. So, you don't live in a nice house, mà nếu nhà mình nó hơi nhỏ, poof, big deal. You win the super lotto, poof, big deal. Okay? Nhà ở xấu, tỉnh bơ, trúng số độc đắc cũng tỉnh bơ. That's the incredible wisdom. Look at that. No attachment. Không có chấp trước cái gì hết á. Dễ sợ không? Không còn gì quan trọng hết. Còn ngân nhìn mà nó hôn tiền người đó như vậy. Gujin says, I don't believe it's possible. I don't believe it. How is it possible? It's incredible wisdom. Quý vị tưởng tượng như quay. Chứ hề không thể tưởng tượng được. Okay? But there's still one attachment. Còn một cái chấp trước là cái gì? What's the problem? Yes. Chấp trước và giác ngộ. Close. Yes. Anyone else? What is the attachment? What's wrong here? Nó kẹt chỗ nào? Oh, nó hay dễ sợ lắm. Yes. This is wonderful. This is so subtle. Yes. He's attached to that knowledge. Ông kẹt vào cái biết của mình. Mình thấy là không có gì quan trọng. Mình cần gì làm nữa đâu. Because once he realizes is nothing is for real, he says, nothing is worth anything. I don't need to do anything anymore. Is that serious? Is that, see, this is the problem. He sees the truth. It is the truth. Cái này sự thật. Cái vị thấy nguy hiểm với sợ. Ông Bác Địa Bồ Tát, cái cô Bác Địa Bồ Tát thấy rõ ràng cái thật là không có gì quan trọng hết. Ok? Cái đó là chân lý chứ không phải chừng sai lầm. This is we're talking about. She's able to see the real truth. Họ thấy được cái chân lý là không có gì quan trọng hết. Ok? Thành ra họ chấp vào cái thấy đó. Họ nói nếu không có gì quan trọng đâu cần làm gì nữa đâu. Mà cái chấp trước nó vi tế đồ đó, thành không chịu làm gì hết. What happens is they understand, they see that everything is truly empty. Nothing matters. Therefore, to do anything about anything is nonsense. Nếu như mình thấy được cái chân lý rồi, mà mình nói là nếu tất cả đều là không thì mình bất cứ mình làm cái gì đó nó đều là vô lý hết. Dễ sợ không? Đúng không? Có hiểu được không? Nếu tất cả nó không có ý nghĩa hết thì tại sao mình cần làm gì nữa? If every single thing is unreal, is false, why do I need to do anything at all? Please tell me. If you try to do anything at all, then it's nonsense. Bất cứ cái vị làm cái gì đó tới trình độ quý vị thấy nó đều là vô lý hết. Dễ sợ không? Yes. I remember you mentioned that before that even though everything doesn't matter to you, it matters to others that are in confusion, therefore you need to care. Very good. Yes. I was just wondering, this sounds like the state of like an arhat, but I thought the 8th ground bodhisattva was past that. It's often compared to the same fourth stage arhat, but it's a stupid comparison. It's no comparison. They get stuck again in the middle way. The 8th ground bodhisattva is so much higher than the fourth stage arhat. It's incredibly higher. It's no comparison at all. The Mahayana people often quote the great Shastra saying that because great Shastra, supposedly there's a section that says the 8th ground bodhisattva wisdom is similar to the 4th ground bodhisattva level. Okay? And the Mahayana people are very excited about that. They say, oh, you see, this is how you have a point of reference. But let me tell you, these people are stupid. Because from 4th stage arhat, to go to 1st ground bodhisattva, the terrain is humongous. And from 1st ground bodhisattva to 8th ground bodhisattva is impossible.
So how can there be any possible comparison? It's impossible. There's no possible comparison, period. That's how incredible it is. And this is why when you hear people, I used to be impressed by that, but once I understand, I realize if people are only quoting books, they don't know what they're talking about. It's nonsense. The thing about Mahayana, you cannot talk about that until you know yourself. If you don't know yourself, don't talk about it, because you're conjecturing like academians. They're only making conjectures. They're not speaking from self-realization. They can't lecture in Mahayana for that reason. I don't see why monks who go and learn a PhD, get a PhD from them even. It's nonsense. Mahayana is self-realization. Do you see true emptiness? Do you see wonderful existence? You truly see it, you can talk about it. You don't see it, don't talk about it, because you're speaking nonsense. To the Mahayana people, we look at the lecture and say, do you know what you're talking about? True emptiness? We look at you and say, you don't know what you're talking about? I throw out your books. I throw out your tapes. I erase all your tapes and your everything. You're nonsense. You're speaking nonsense. Okay? Thành ra quý vị phải hiểu rằng là cái kẹt của cái người Bát Địa Bồ Tát rất là vi tế. Các ngài thấy là không có gì nó quan trọng đến độ phải đồng tâm. Thành ra các ngài nói, nếu như mà tôi thấy được như vậy rồi, mà tôi làm bất cứ cái gì đó là tôi đang bị mê muội, thành không chịu làm. You see, the interesting thing is that once they realize that nothing is worth it, everything is truly empty, and for them to do anything about anything, it's sheer confusion. That's why they refuse to do anything. And what's wrong with that? Huh? What's wrong with that? Trật chỗ nào? Well, you're saying that nothing matters except that you're aware of everything. What's wrong with that? Trật chỗ nào quý vị? Thầy hỏi quý vị rõ ràng. Yes? What's wrong with that? If you truly see, okay, I know it's not something you understand. You get to the stage where you look at everything, you look at Vicky and say, oh, she's empty. Look at Buddha's shores, empty. Thì tương tự qua tới cái cảnh giới thầy nói cái vị nghe, nhìn một cái người thân yêu nhất của mình, người em thương yêu nhất của mình, nó là không có gì phải không có phải chấp nữa. Nhìn cái xá lợi của thầy đó, xá lợi đó là không, dễ sợ không? I know it's not something cô Yến understands. Không cách nào mà cô hiểu được cái chuyện này. Cô mà thấy xá lợi là cô nói là đây là niết bàn rồi. Because when cô Yến sees the Buddha's relics, she says, this is nirvana. Yes? Travis too. Now I'm beginning to see that in him. Bây giờ ông Đàn cũng vậy luôn nữa. Bây giờ thấy mà xá lợi ông nói, đây là niết bàn rồi. Tôi đang ở niết bàn. Yes? What's wrong with that? They may see the truth, but they still lack compassion for your confusion and my confusion. How good are they? Please, I'm asking you. If you know the truth, and the truth can help me, what good is it for me? I ask you right away. If you see the truth, and your vision of the truth is of no use to me, what good are you? Thầy hỏi ngay lập tức thầy nói, bây giờ nếu quý vị thấy được cái sự thật, cái chân lý rồi, mà cái chân lý đó, quý vị thấy như vậy, mà cái chân lý đó nó chả giúp được gì cho thầy hết ấy, thì quý vị là vô dụng. I will discard you like a rag. You're useless to me. Okay? I'm confused. Granted, I'm confused. But your enlightenment is nothing for me. Therefore, you're useless. Get away from me. Hiểu được không Quang Ngân? Người giác ngộ mà chỉ giác ngộ cho mình mà không giúp được những người đang mê muội thì giác ngộ để làm cái gì? I'm
I'm ask you the same thing, all the monks now. If you think you're great cultivators, what good are you for others? Cultivation is wrong. If all you can think of is, I'm saving myself, I'm going to become enlightened, I'm going to be, this, I have a temple, I'm going to have a lot of money, I'm going to have a lot of disciples. What good are you for the people who don't believe in you? And that's what's wrong with the eight-crown Bodhisattva. This woman, this girl, lacks compassion. Therefore, I'm done. You lack compassion, you're not good enough. Cái người mà hiểu đạo, hiểu pháp, mà thiếu cái lòng từ bi, cái người đó vẫn chưa hiểu đạo như thế. Anyone who thinks that he or she understands the Dharma and still lacks compassion for others, this person does not yet understand the Dharma. That's how I look at it. I discard them immediately. You're no good. You're stupid. And that's the nature of the confusion of enlightened people. They're attached to their knowledge. And they can't get away from it. They don't even know they're so attached to it. Can you imagine the bliss of the eight-crown Bodhisattva who says, if you ever, let me put it this way for you to get a feel of this. Cái này ngày hôm nay thầy chia sẻ cùng quý vị cho quý vị hiểu cái khó khăn của một cái vị Bát Địa Bồ Tát. When you reach eight-crown Bodhisattva, when you are free from everything, tới cái lãnh địa, cái lãnh vực của cái người Bát Địa Bồ Tát, cái vị mở mắt nhìn ra, không có cái gì nó quan trọng hết. You look and you have no attachment to everything you look. Thấy xá lợi cũng tỉnh bơ, thấy tiền cũng tỉnh bơ, thấy đàn ông cũng tỉnh bơ, thấy đàn bà cũng tỉnh bơ, thấy của cải cũng tỉnh bơ. Okay? Thấy cha, thấy mẹ cũng tỉnh bơ. You're free from your own parents. You're free from money. You're free from fame. You're free from the temple. You're free from gold. You're free from your checking account at the banks. Okay? You're free. Nothing is that important to you. You know what it's like? It is incredibly blissful. Lúc đó, cái vị sướng không thể tưởng tượng được. You're so free. Your unhappiness right now is because of your attachment. When you cut off these attachments, this is my tip to you. Quý vị bỏ bớt cái hiện bây giờ quý vị bất hạnh, không thấy hạnh phúc là tại vì quý vị còn nhiều chấp trước quá này. Muốn hạnh phúc, chặt những cái chấp trước từ đó sẽ thấy càng ngày càng hạnh phúc hơn. Okay, I'm telling you, if the more attachments you have, the less happy you become. So you want to become happier, sever these attachments. The more you sever them, the happier you become. So you reach the stage of the eighth-crown Bodhisattva. His state of bliss is incredible. You cannot fathom how wonderful he feels in that state. Okay? That's why he forgets about everything else. I'm serious. Bởi cái cảnh giới mà cái Ngài Bát Địa Bồ Tát nó sướng quá đi, thành quên phước hết. Quên phước hết tất cả. He doesn't see suffering anymore. Forgets about suffering. Okay? He sees your suffering as not real. That's his problem. Các ngài Bát Địa Bồ Tát nhìn cái khổ của con á là nó giả tạo, không phải là thiệt. Yes? Nhưng mà tôi đây thành Bồ Tát mà vì vậy con thấy con thiếu một cái tình cảm, một cái tình. Tại vì tôi cái trình độ đó phải ngó xuống bằng của chúng sanh, không có hiểu biết cái gì, phải cố gắng độ chúng sanh đến hiểu biết. Và cái gì con không cái gì cũng không hết, thì còn cái gì con người chúng sanh như vô tình vô nghĩa, không có tình. Thì mình có lợi ích gì cho ai đâu. Thì tu vô ích. Thì cũng đâu có tốt gì.
cái đó đi ngược lại cái chủ trương của người Bồ Tát là mình tu để cho chúng sanh, mà tới lúc đó mình không thấy cần tu chúng sanh nữa thì lúc đó mình thất bại rồi. Dễ sợ không? Cái đại nguyện của người Bồ Tát là tôi tu cho chúng sanh, mà tới cái trình độ mà bát địa không thấy chúng sanh phải cần cứu rồi là họ chết ngắt. Nó dễ sợ như vậy đó. Tại lúc đó quý vị biết tới cái trình độ đó rồi, Phật phải tới cứu, không ai cứu ổng được hết. Các Bồ Tát khác cứu không nghe. Mấy Bồ Tát khác không đủ trí huệ thì mình giảng cho ông Bát Địa Bồ Tát biết, cô Bát Địa Bồ Tát biết là phải tiếp tục tu. Có Phật mới giảng được thôi. Dễ sợ như vậy đó con. Kinh hoàng. Thành ra bao giờ tới cái trình độ cao mình càng khiêm tốn như vậy đó. Cái người Bồ Tát tới lúc trình độ họ cao rồi, họ vẫn bị vô minh như thường. Thành không thể nào tự tin được. Con tự tin là con chết. Chết ngắt. Ngay Bồ Tát tự tin cũng chết ngắt. So that's why I go back to my theme today. Don't be so sure yourself. Don't be so sure that you know what's best for your daughter, for your son, for your boyfriend, okay? For your parents. Don't be so sure. Okay? Because the truly wise people are the ones who are not sure of themselves. Cái người dạy cái bài học ngày hôm nay, cái người mà có trí huệ đó, có thật sự hiểu biết đó, là không dám tự tin. Get it? Why you look so sad? Cái gì nghe xong cái mặt có vẻ buồn rầu dữ vậy. Because I'm taking all the fun out of living. Tại quý vị, thầy đang xóa bỏ tất cả cái vui, cái niềm vui của trong cuộc sống của quý vị, phải không? Mình tự tin thì còn sống có gì vui nữa đâu. If you cannot have confidence in yourself, then what fun is there in living? Tôi nói niềm vui nó nhiều hơn nữa. Các vị cũng biết đó, các vị tưởng là mình sung sướng là tại mình cái sự hiểu biết, cái lòng tự tin của mình nhỉ. Khi cái vị dẹp được cái lòng tự tin, quý vị sẽ sung sướng hơn nhiều nữa, còn vui hơn nhiều nữa. Đó là cái bí mật. Ok. Mình tu phần ngày phải còn vui chứ, tu phần ngày còn buồn thì tu làm cái gì? Đúng không? Người ta không tu, ta tưởng là mình tu là mình thiệt thòi, đâu có, mình tu mình lợi chứ sợ. Từng ngày mình cần sung sướng để mình nói ta biết thôi. Cái người mà khổ mới nói là mình sung sướng, còn người sung sướng không bao giờ nói mình sung sướng hết. Đúng không? Cái người thật sự sung sướng không bao giờ nói mình là sung sướng hết đó. Mình không cần nói chuyện đó nữa. Còn cái người mà khổ sở mới khoe này, bảo tôi sung sướng, tôi mua chiếc xe mới, tôi thương như sợ. You see, this is what happens, Ginny. It's the people who are truly happy don't talk about their happiness. They don't ever talk about it. Never. It's the people who are unhappy. You keep on telling you how happy they are. They say, see how great my car is? I just bought a Hyundai. Yeah, brand new. Smell it. Okay? Because they're unhappy. That's why they need to talk about things that make them happy. People who are truly happy, they're so happy already. They don't need to talk about it anymore. You see that? Kim Điền, con nãy giờ con có biên xuống, con ngủ gà ngủ gật. Any questions? I asked Kim Điền, have you been transcribing or you just giggling? Yeah? She can't talk about it. Yes? Any other question? All right. So these
four groups of knots, the 8 knots here, okay, represent the nature, the confusion of our confusion. Thành 8 cái bát này là nó tượng trưng cho, nó tổng hợp lại tất cả cái mê muội của con người chúng ta, của nhân loại này, okay. And the knot here, now we're on slide 630, finally. We started by going over this last week's slide, 629. It's about an hour and a half later, which normally is the end of a lecture in most other temples. We only go 2 hours, that text, just to make sure we torture you a little bit longer than normal. So now it's 6:30. This knot here, what is a knot? This 8 knot here mean. 3 cái bát này, cái bát là gì? Cái không là gì? It has a primary meaning. So, không này có ý nghĩa của nó. Trong kinh này, the objective of using the knot here is to help sever your attachment. Cái bát này là giúp quý vị chặt những cái chấp trước. Okay? You'll sever your attachments because living beings are very attached to marks. Tại sao? Tại vì chúng sanh rất chấp tướng. Okay? The mark of existence, the mark of emptiness. Cái tướng của cái hữu và cái tướng của cái không. Okay? What is the mark of existence? Cái tướng của cái hữu là gì? Everything that your sense organs register are the marks of existence. Tất cả cái gì mà giác quan cái vị nó thu thập được vào đó, từ thế giới bên ngoài nó vào cơ thể cái vị đó, nó đều là cái tướng của cái hữu. Okay? Because your sense organs, everything you see is real to you. You depend on your sense organs to validate your knowledge. Thành quý vị dùng cái giác quan của mình, cái thấy, cái nghe, cái mũi, cái lưỡi, cái thân, cái trí, để mà xác nhận lại cái sự thật của cái thế giới mà quý vị thấy. Ok? Thành trong cái quá trình mà xác nhận đó, quý vị chấp vào cái sự thật đó. It happens once you go through the validation process by your sense organs, especially by your discriminating mind. That's when you give rise to attachments. Okay? I know the Koreans are going to ask me, why is it then, how come when you teach meditation, we tell people to close their eyes? Okay? Because it shuts down the eye, the seeing attachments. Minimizes it. You don't see now darkness. Okay? You don't see anything anymore. You don't see the wall in front of you. It minimizes visual distractions. Okay? So anyway, so the mark existence are the nature of our functioning. We open our sense organs. We bring in, we register data coming from the outside world. We attach all of them, like it or not. That's the way we are. That's how we function. Okay? And we also, the marks of emptiness, attach the mark of emptiness. Sau cái đó, quý vị chấp vào cái tướng của cái không. Okay? You attach the mark of emptiness because it's very blissful. What people don't realize, people never ask this to the teachers, to the monks. Why are we so attached to the mark of emptiness? Let me tell you why. The real secret behind the attachment and mark of emptiness is because it feels blissful. It feels so blissful. Cái lý do mà quý vị biết không? Lý do mà ít người giảng về cái chuyện này, các thầy giảng về cái chuyện này là tại sao? Tại chưa ai hỏi đó. Tại sao mình có thể công nhận? It's easy for you to understand how we attach to the sense organs data, right? Quý thầy thấy rõ ràng là khi mà cái giác quan mình nó đem vào những cái thu thập những cái dữ kiện, mình chấp vào rất là dễ. Because it's easy to see how we be attached to a nice looking car, a nice dress. Okay? It's easy.
Anyone can understand that. But what people don't dare ask about, why are people attached to emptiness? Mình có thể dễ hiểu khi mình thấy là khi mình chấp trước, mở mắt chấp trước vào những cái sắc, tại cái sắc nó đẹp. Ok, mình thấy mình thích, mình thông cảm được. Để ít ai hỏi là tại sao, hỏi mấy thầy mấy sư tại sao người ta lại chấp trước vào cái không, tại sao có cái chuyện đó. Và thầy trả lời cho quý vị biết, khi quý vị bắt đầu thấy được cái không rồi, nó rất là an lạc. Thành người ta chấp trước với cái không, ta thiệt sự ta chấp vào cái sung sướng của cái an lạc đó. Người ta không có ngờ. What happens is that when you begin to see emptiness, that's when you experience bliss. The deeper your level of perception of emptiness, the deeper your bliss. And that becomes very addictive. Very addictive. That's why people are so attached to it. You see? Quý vị thấy được cái đó không? Shana is not impressed. Yeah? Okay, this is why people are attached to their emptiness and existence. Cho quý vị thấy là tại sao chúng sanh chấp vào cái hữu hoặc chấp vào cái không. Okay? And the knot here is to help emphasize to all of us. Cái bất này, cái không này, cái đừng này là nhắc lại cho quý vị, okay, là đừng có chấp vào cái tướng. It remind you to not attach to marks. Okay? Why? Because when you allow yourself, when you resolve to not attach to marks, okay, then your true nature will surface. Tại khi mà quý vị có thể từ cho phép mình không thèm chấp tướng nữa, thì lúc đó cái Phật tính quý vị nó sẽ lộ ra. Your true self-nature will manifest. What does it mean? Yes? So if there's no you and I discrimination and you experience your true nature, Yes. is it all the same for everyone? Yes, everyone is the same. When you reach that point, everyone sees the same exact thing. You see the one truth, the ultimate truth. You are no longer angry, you're no longer greedy, you're no longer sad, you're no longer depressed, okay? You're no longer unhappy. You only experience bliss all the time. Lúc mà quý vị có được cái bản tính, cái Phật tính nó lộ ra rồi, quý vị không còn giận, không còn hờn, không còn buồn, không còn tham, không còn sân, không còn si nữa. Lúc đó nó sướng không thể tưởng được. Then you don't need to go to the Pure Land. Lúc đó quý vị không cần đi Phật độ làm cái gì. You don't need to go to the Pure Land anymore. Yeah. See, now I tell the truth. Bây giờ thầy mới nói sự thật kia nghe. There's no need to go to the Pure Land. Chỉ need to say, oh, thank God. Hả? Không cần đi nữa. Đi làm gì? Because you're no longer greedy. Không cần tham đi tịnh độ nữa. Yes. Anyone? Yes? Yes, sir. I was just wondering, the previous grounds, the bodhisattvas are attached to helping living beings prior to the eighth ground, right? I mean, Yes. But how do they lose that when they still have this blissful feeling, and previously they wanted to help all beings, but now they suddenly don't? This will happen when you depend on your thinking mind to learn. Câu hỏi hay giỏi lắm. Câu hỏi nó là tại sao mà trước khi bác Địa Bồ Tát á, thì tất cả Bồ Tát đều là tu là tại vì họ muốn cứu độ chúng sanh. Bởi vì sao tới bác Địa Bồ Nhân mất? Sao kỳ dữ vậy?
Nên thầy nói trời đất ơi, hỏi trên trời dưới đất này sao mà thầy trả lời nổi. There must be a reason for it, right? Có phải có lý do ấy. Let me give you the reason. It just is. Lúc đó bỗng nhiên nó xảy ra như vậy, nó lồ ra như vậy, không có lý do gì. Bỗng nhiên lúc đó là cái bản tính vô minh nó như vậy. At that point in time, your stupidity, your ignorance manifests that way. Okay? That's how it manifests itself. For example, right now, my stupidity manifests in a form of I like to eat, to eat good food. Hiện bây giờ chẳng hạn như thầy nói bây giờ cái vô minh của thầy nó lộ ra bằng cách là thích ăn, tham ăn. Okay? It just manifests that way. For him, it's he likes to sleep. He sleeps everywhere he sits. Thầy thì tham ăn, còn học trò của thầy thì tham ngủ. Is there a rhyme or reason for it? I can't explain to you. I'm greedy for flavors. He's greedy for sleep. What can I say? Vì thấy không? Cái vô minh nó lộ ra, It's just the nature of stupidity. It manifests that way. Does it drive the point home? See? When it gets personal, he gets it right away. Nói lý thuyết thì ông ngồi ông cãi được, chứ nói mà đụng ông một cái là ông hiểu ngay lập tức. Thầy nói thầy thì tham ăn, ông thì tham ngủ. Thì vô minh nó như vậy, còn hiểu cái gì nữa? Tự động nó như vậy thôi chứ đòi hiểu làm cái gì? Yes? Questions, comments? It just is. Okay. It's a lot deeper, and now we need to proceed along because I hope I can finish at least three slides today. So the point here is that if you manage to let go your attachment to marks, your real nature will manifest. Your real self comes out. Your real self will function. Nói cách khác, khi mà quý vị mà sẵn sàng xả bỏ cái chấp tướng, cái bản tính chấp tướng quý vị, từ đó cái chân tính quý vị nó bắt đầu nó hoạt động. Okay? You'll be operating from wisdom. Lúc đó quý vị hoạt động trong cái trí huệ. It's no longer confusion. Lúc đó không còn vô minh nữa, mà hoạt động trong cái hoàn toàn cái trí huệ. You function in pure wisdom. Everything you do is right. Tất cả cái gì làm đều là đúng. You know how rich you are then? Quý vị biết tưởng tượng với đó, quý vị giàu chừng nào? Think about it. You are incredibly rich. Nó giàu không thể tưởng được. Okay? Thế cái trình độ mấy ngài Bồ Tát đó, muốn cúng Phật một cái sâu chuỗi nó trị giá triệu. Okay? Let's say at the state of Bodhisattva, when she wants to make an offering of a necklace, a jewel necklace to the Buddha, out of respect for the Buddha, he sees the Buddha and says, "Oof, I better offer him something." Okay? Thấy được Phật mừng quá, mình phải cúng dường cho Phật. Thành ra, in her mind, she says, I want to offer the most precious necklace in this universe. Cái tâm của cái cô đó, Bồ Tát đó, cô nói là tôi muốn cúng dường cho Phật một cái sâu chuỗi nó quý giá không thể tưởng tượng được. Nó hiện trong tay là it will appear in her hands. Don't need to go to Tiffany, không cần phải tới cái tiệm vàng. Muốn cái nó hiện ra ngay lập tức. That's how rich she is. It appears at will. And don't look at me. This is what the Sutra says.
I quote my Buddha. Cái là Đức Phật nói như vậy. It happens to the Bodhisattvas. That's how incredibly rich they are. It'll be nice someday. Yes. Okay. Next, 631. Looks like I'm going to meet my quota today. At least 3 slides, 3 new slides. I'm going to do 4 at least. Because 1 is in Vietnamese, 1 in Chinese. So, but I still count. 631. Subhuti, what do you think? If all the grains of sand in one Ganges river became one equal number of Ganges rivers, and all the grains of sand in all those Ganges rivers became that many Buddha lands, would they be many? Very many were honored one. The Buddha told Subhuti, all the various thoughts which occur to all the living beings in all those Buddha lands are completely known by the Tathagata. And why? All thoughts are spoken of by the Tathagata as no thoughts. Therefore, they're called thoughts. This is a section myself, when I read it 20 years ago, it bothered the heck out of me. I don't know what he's talking about. And I still don't. So don't ask so many questions. Cách đây 20 năm trước thầy đọc cái kinh này thầy khó chịu, thầy đọc không hiểu gì hết. Bây giờ vẫn còn không hiểu, thành quý vị đừng có hỏi nhiều quá, làm thầy mất mặt. Subhuti, yu yi yun he, ru hi hẳn, he sa trung所有沙,有如是沙等, hẳn he, sư chu hẳn he, 所有沙数佛世界, 如是。这么说呢 ？What is this? 宁为若不胜若世尊，佛告须菩提，弥所我度中所有众生，若干种心。如来悉知，何以故？如来说诸心，皆为非心，是名为心。Tu Bồ Đề ông là sao? Như có những sông Hằng nhiều bằng cát trong một sông Hằng, mà có cõi Phật nhiều như cát của các sông Hằng ấy. Vậy có nhiều hay chăng? Thưa Thế Tôn, rất nhiều. Phật bảo Tu Bồ Đề, vậy mà bao nhiêu tâm của chúng sanh trong các cõi đó Như Lai đều biết hết. Tại sao? Như Lai nói các tâm đều là chẳng phải tâm niệm, nên gọi là tâm. This is what the Buddha likes to make analogies of. First of all, he takes the Ganges river sands, which are uncountable, and turn all those sands into Ganges rivers. Okay? Đây là cách Phật mà chuyên giảng dùng những số lớn. Mà Ngài dùng số lớn bằng cách là Ngài dùng những các sông Hằng. Tại sao? Cái sông Hằng, các sông Hằng mình đếm không được rồi. Mà Ngài còn nói cứ một cái cát hoặc cát như vậy là một cái sông Hằng, tượng trưng như một sông Hằng. He says each strand in Ganges River represents a Ganges rivers of sands. Okay, and so it's a big multiplier, and therefore it's unfathomable for all of us. Thành ra cái số nó vô tận, nó số lớn như vậy đếm không được nữa. Thành ra cho quý vị thấy là cái sự ý thức của con người chúng ta đó, nó không nghĩ tưởng tượng ra được rồi, không có đếm được nữa. Huống gì Đức Phật, mà Đức Phật đếm được. What happens is when you give a big number like that, it reminds you that how limited our perceptions are. We can't keep track. Okay? And the Buddha here says, you can't keep track, but I can. Why? Because your mind is limited. You are used to be impressed by $1 billion. The Buddha is not. You condition yourself from your college education to be impressed by $1 billion because you know it's very difficult to get it, to earn it, to save for it. You yourself set up your own failure. The Buddha says, I'm infinite. I'm not impressed like you are. Make sense? That's why he's infinite. Quý vị biết không? Chúng ta đi học á, để chúng ta học cái giới hạn,
Tại vì vào trường học á, ai cũng học có học thức để nói rằng là có $1 triệu không phải là dễ, $1 tỷ là không có ai có hết. A trillionaire, no one is a trillionaire. So you know there's a limitation. Okay? Không ai làm trọc phú hết. Thành ra rất là khó. Đó, ai là ức phú. Thành ra cái học thức quý vị nó tạo sự hạn chế trong cái đầu quý vị. Còn Đức Phật là vô tận, và vì Đức Phật không bị cái sự hạn chế một trong trí thức của chúng ta. Okay? He says, all the thoughts and all those living beings, all those Ganges rivers of those Buddha lands, okay? He knows them all. The Hinayana, they have a. I read some time ago, like 20 years ago, the Hinayana Sutra that baffled me. Cách đây 20 năm thầy đọc cái kinh của Nguyên Thủy đó, mà khiến thầy. It says something about maybe Bhante can help remind me of the wording here. But he says like, all you imagine all the rivers, or the water of the rivers, okay, in this earth, flowing to the ocean, okay, and then that water is then something like in the ocean and goes from ocean to ocean and then and goes back to the river. The Buddha knows exactly which drop of water comes from where. Now, it's incredibly precise, his knowledge is. It baffled my mind. Okay? It's like a computer program that tracks every single drop of water. Yeah? And this how the Hinayana people use the analogy. In Mahayana, we prefer to use the sands in Ganges rivers. Okay. Bên Nguyên Thủy thích dùng mấy cái giọt nước, tất cả dòng sông trong cái mặt đất này mà nó chảy về biển, mà rồi nó hợp lại với nhau. Okay. Nó ở trong biển thời gian sau nó chia lại. Thì Đức Phật nói, các con biết không? Cái nước khi nó chia ra lại của dòng sông đó, Phật nhìn, Phật biết một cái giọt nó từ đâu tới, cái nguồn gốc từ đâu tới, từ con sông nào trước nó tới. Nó dễ sợ như vậy. Cái trí huệ Đức Phật nó dễ sợ như vậy. Chứ giống nó máy điện não, khu ram điện nói mà có thể thấy từng cái giọt nước nó đi ra sao nữa. Dễ sợ. Nó không thể nào tưởng tượng được. Không có máy nào làm nổi như vậy. Mà óc của Phật thấy được cái chuyện đó luôn. Mắt Phật thấy được cái chuyện đó luôn. This is how incredibly perceptive the Buddha's sense organs are. Okay? And the way that he reaches that level is because he doesn't use the conscious mind. Cái lý do mà Phật làm được như vậy tại vì Phật không ỷ lại vào cái óc suy nghĩ của chúng ta. As long you rely on your thinking mind, that thinking mind is limited. Tại vì một khi quý vị còn dựa vào cái óc suy nghĩ của quý vị thì quý vị vẫn bị hạn chế như thế. Yes? Questions? That's why he says no thoughts. Thành ra trong cái kinh phần này Phật nói là tôi nói là những cái tư khi mà Thế Tôn nói về cái tâm tư của người, và thực ra cái Thế Tôn không nói về tâm tư, là có nghĩa là Phật không phân bàn về cái tâm và phân biệt của chúng ta, mà cái Phật bàn về cái tâm chân thật của tất cả của chúng ta có. So he's talking about the thoughts he is talking about, not the thoughts that are produced by the discriminating mind, but it's a thought as produced by your and mine and all our true mind. Okay? It's not something that can easily understood. Okay? So I don't understand it myself, so please don't ask me questions, too many questions here. Ngày hôm nay cái phần này thầy cũng không hiểu nữa. Thành quý vị đừng có hỏi quá thầy mất cỡ. Thật ra là cũng được mất mặt. I just told you not to ask questions. Okay. Yes. You're talking about the analogy of Buddha being able to tell where the drop of water comes from. Yes. It seems rather unlikely that he actually spends his time doing it. No, he's not spending time.
It's instantaneous. Yeah, it doesn't, even if it's instantaneous, it doesn't do it all the time, like worry about the drops of water. But I think the illustration is just to show you guys there's nothing you can't do. It doesn't work like that. I disagree with you, but that's okay. You're confused, so I can't help you understand. Ông này ông nói, ông cãi lý. He's embarrassing me already. And he claims that, no, I'm not asking you about that. I didn't ask you about that. Not directly. Okay. Ông nói, see, he pretends not to ask about the Ganges sense. He's talking about the equivalent Sangha sense, the drops of water. Sneaky Texans. Mấy cái ông này, da trắng này nó quỷ quyệt lắm. Giơ tay, thầy nói đừng có giơ tay, thầy đã nói đừng có hỏi thầy, tại cái phần này thầy không hiểu, mà hỏi thầy mất cỡ, thầy trả lời không được. Ông nói là không, tôi không hỏi thầy cái chuyện này đâu. Thầy nói vậy thì hỏi đi. Hỏi là vậy tôi không hỏi thầy về cái chuyện cát sông Hằng, tôi hỏi thầy về cái chuyện giọt nước, thầy cho ví dụ đó. Thì ông nói là cái giọt nước này ông tin là Phật có thể ngồi, Phật bỏ thìa ra mà ngồi coi như vậy. Thầy nói không có đâu, thầy cũng ngồi coi đi. Phật muốn thầy biết ngay lập tức, không có coi gì hết. All he has to do is says, I want to know these drops of water, how it came from day 1 to day 30. Instantaneously, the whole picture right there in front of you. Okay? Mới gọi là trí huệ chứ. Trí huệ là không cần suy nghĩ. This is called wisdom, because as soon as he formed the thought, he said, I want to know. Then the whole knowledge came to him immediately. There's no processing. You don't need to go a supercomputer. No such thing. Okay? And that's the nature of the wisdom. There's no processing. Không cần suy nghĩ, không cần tính toán. I know it's tough for you programmers. Even though that's impossible. I myself need to write programs for that. Right? No. Your program is still limited. Okay? Bởi mấy ông quỷ da trắng này, đủ thứ mèo mặt. This is why you cannot trust these Caucasians. They always find ways to embarrass you. Okay. Any questions? Ai thắc mắc gì khác không? Okay, 6:35. So this is referring to the Buddha knowing people's thoughts. He says, in every single living being, I know what they're thinking about. Okay. Thì Đức Phật nói là tất cả chúng sanh đó, mà thầy biết, Phật biết hết tất cả họ đang nghĩ cái gì. What for? Genie says, what for? I'm too busy. What? I don't have time to know. You know? Huh? What for? I don't know what for. I asked a question, but I can't answer it. So there's an anecdote in 635. Tấm 615 có một cái công án. In Tang Dynasty, there's a monk came from the west called Great Ears Tripitaka. Hồi cái đời Đường đó, có một cái vị tu sĩ, vị thầy từ Ấn Độ qua, gọi là Đại Nhĩ Tam Tạng. So he called himself the Great Ears Tripitaka, and he's reputed as having a knowledge of others' thoughts. Nổi tiếng là đọc được ý người ta. And so the emperor requested Nan Yang Trung to National Master to test this Indian monk. And hoàng đế gọi ngài Nam Dương Trung đó, là một quốc sư đó, thử cái ông này. So the two of them met, and after sitting for a while, and the Chan master asked him, ngồi lúc thời gian hai ông vị thầy sư ngồi với nhau, thì quốc sư mới hỏi, where am I? Thì hỏi là tôi đang ở đâu? The monk says, Sichuan, watching the boat competition. Thì ông sư mà người Ấn Độ mới trả lời, ngài đang ở bên Tây Chuan, Tây không phải Tây gì? Tây Xuyên. Tây Xuyên, yeah.
They see him. Đừng xem đua ghe. Okay? Actually, there's a dragon boat race this weekend somewhere, I think. I heard. Yeah, I remember vaguely. Hình như cuối tuần này có đua cái thuyền rồng thì phải. They quên ở đâu rồi. I think there's a park close by. And then later, the monk asked him, National Master asked him, and now? Tí sau, quốc sư hỏi, bây giờ tôi ở đâu? On Tianjin Bridge, loafing around, ngồi chơi, đừng trò xem trò chơi ở trên cầu. And then the third question, so where am I now? The monk doesn't know. Thì câu hỏi thứ ba, bây giờ tôi đang ở đâu? Thì ông kia trả lời không được. So National Master says, so where is knowledge of other people's thought? Thì quốc sư mới hỏi vậy chứ ông đọc được ý người ta chỗ nào? Okay, so what's the big deal? Tại sao như vậy? Very good. Okay, does the Hinayana people have any suggestions? What is the meaning of this story? Or the other nationalities? Other than Vietnamese? Here's the reason. Here's the reason for the anecdote. Remember, the theme is that Buddha knows our thoughts. Okay? Knowledge of people's thoughts have degrees. I used to be so impressed by a Taoist who would read my thoughts. When I first started, lúc mà thầy bắt đầu tu đó, có một cái người bạn đi theo đạo giáo. Ông đó là vào vô sắc giới rồi. He's in the formless realm samadhi range. Very high. For their practices, and he used to impress me with his knowledge. He could read my thoughts. He literally could read my thoughts. Hồi đó ông đọc được ý thầy. Okay, I was so impressed. Okay, until one day, có một ngày kia ông tới, ông cứ khà ông tới, ông vỗ vai thầy nói cố gắng tu đi. He says, work at your cultivation. You know, I admire the wisdom of the Buddhists, but you have to work harder. Nói là tôi phục cái lời Phật dạy rất thâm sâu, để thầy phải tu nhiều hơn tí nữa. She's like, good boy, that thing, but he didn't touch my head. Okay? Thành ra ông cứ lâu ông ghé, khoảng chừng 6 tháng ông ghé thăm lần. So every 6 months we stop by and say hello to check where I'm at. Cứ 6 tháng tới thăm lần để làm gì? Để coi thử mình đang ở đâu. Tụi đạo giáo nó vậy, nó tới nó coi thử mình đã làm trò trống gì. So he went on for about 3 years. Cứ 3 năm vậy, cười khà mình tới cười khà thầy được. So one day he stopped by and unannounced, buổi kia thầy đang ngồi thiền, cái bỗng nhiên ông ghé ngang. Thường trước khi ông ghé ngang, ông gọi điện thoại trước. This normally before he comes by, he would give me a call and announce himself. Very polite. Thường rất là lịch sự. Trước khi tới, gọi điện thoại trước. Thầy, Calvin đây, muốn tới thăm thầy được không? Được. Mình cũng tò mò muốn qua thử luôn. Ông sẽ có dở cái trò gì mới cho mình coi. Mình cũng tò mò lắm. Mình hẹn ông. Lần bỗng nhiên ông gõ cửa, gõ trước cái nhà, mở cửa ra. Thầy con nghe như là em của thầy bị bệnh. So this guy that day he walked on the front gate and he says, Master, I heard your brother is sick. That's why I came immediately to pay him a visit. You know, the Vietnamese, this is a big deal for the Vietnamese. When someone is sick, you make sure you go and pay them a visit. Người Việt Nam mình, quý vị biết cái truyền thống người Việt Nam mình, người ta bệnh nghe bạn bè mình giật chạy tới thăm người ta, đúng không? Có tình có nghĩa.
So I said, no, why did you hear that? My brother is very healthy. He's not sick at all. Actually, he's teaching at school right now, at the university right now. Thầy nói không có đâu. Em thầy nó khỏe mạnh dễ sợ, nó khỏe, càng ngày nó càng khỏe thêm. Đâu có khi nào bệnh đâu. Thế ông nghe ai nói bệnh. So I went, really? Let me come in. Tôi vào được không? Lỡ tới đây vào thăm thầy tí được không? So he said, since I'm here, can we talk a little bit? So he came in. Instead of he's normal, smiling and everything, he's all severe. He started using his Taoist Kung Fu to attack me. First time. Lần đầu tiên, ông dùng tất cả những cái lực của bên đạo giáo, ông tấn công thầy. I couldn't breathe. Thở không được luôn. I couldn't breathe. For 1 minute. Thầy cảnh phút đầu thầy giật mình, ủa tại sao mình thở khó khăn dữ vậy? So we started talking, ngồi nói chuyện với nhau. And then as his usual self, he BS's a lot, but he beats around the bush. You know how this Vietnamese guy, he beats around the bush. He doesn't talk to you directly because he feels that by beating around the bush, he figures out things out. He does trust his intuition more than he trusts my words. Okay. Ông thích nó quanh nó co. Tại sao? Ông nói quanh nó co tại ông nghĩ là ông như vậy, ông thấy, ông hiểu mình nhiều hơn là mình nói thẳng. Lời mình nói chưa chắc ông tin được. Phải không Kim Điền? Phu Kim Điền has to transcribe my lectures. Anyway, so nó quanh nó co, sau thầy mới khám phá té ra cái mục tiêu ông tới là ông muốn thử mình. Then I realized within half an hour the guy is there to test me. He found something. He was very curious. He couldn't wait. So he would have to come over and test me right away. Tại không biết ở xa, cách xa cả nửa tiếng đồng hồ đó. Nhà cách nhau cả nửa tiếng đồng hồ. Mà bỗng nhiên biết cái gì đó. Ông lập tức chạy tới để mà thử thầy đó. Thầy ra sao đó. So we continue to talk about 2 hours. Within 2 hours after the meet, I look at him and I said, Calvin, how come when you first came here, and now between the moment you came here and now, your face is all black, you can't breathe anymore? And thầy mới cười hỏi ông nhẹ hỏi này Calvin, lúc mà Calvin tới đây, bây giờ sau 2 tiếng đồng hồ, bây giờ mặt Calvin nó xám xịt mà Calvin thở không được. I said you can't breathe anymore. Now you're breathing about this much. Nói bây giờ Calvin có thở được cái chừng này, thở xuống chừng này là hơi nó hết rồi. And so he ran away. Anh Thành bỏ nó chạy. You see, so what happens? You know, these people, these Taoist people, they are bent upon acquiring skills to impress others. Okay, họ tu để họ thấy kết quả, họ để đi khoe lòe người khác. 636. Knowledge of people's thoughts. Tha tâm thông là cái gì? Okay, it's about the granularity of the thought patterns, of the thoughts, the wavelengths. Nói cách khác là cái tầng lớp của những cái tư tưởng nó các loại khác nhau. You go from ordinary people who have coarse thoughts that the ghosts and spirits can read. Cái người phàm phu chúng ta đó có những cái tư tưởng gọi là thô, thành ra tụi quỷ thần nó đọc được. Okay? This is what the Taoists are able to do. Cái tụi đạo giáo đó, nó thể đọc được cái này. The quỷ thần nó đọc những cái này. But when you reach a higher level with the arhats and bodhisattvas, okay, that's when they're very afraid of you. Lúc đó tụi quỷ thần nó gặp A-la-hán, Bồ Tát nó sợ, nó biết tại sao. Nó gặp quý vị nó đọc được, gặp Bồ Tát A-la-hán nó đọc không được nữa, nó biết là nó nguy rồi. Tụi nó cứ thử hoài, nó phải thử để nó biết là nó ở đâu. See these people, they're always testing you because they're always curious to know where they are, where you are. So as soon as they realize they cannot read your thoughts anymore, they are alarmed. Because
And that when you become an Arhat Bodhisattva, your thoughts are so much more refined. Lúc thành Bồ Tát, A-la-hán rồi thì cái tâm tư mình nó rất là tế nhị. Thành tụi quỷ thần nó đọc không được nữa. Không cách nào nó đọc được. Okay? And then when you go to the Buddhas, that's when he knows them all. He has no more thoughts. Tới cái địa vị, cái cảnh giới của Phật rồi, không còn tư tưởng nữa. Thành Ngài, tất cả tư tưởng đều là Ngài đều biết. That's why. Live it out our realm, but this is the state of Buddhist cultivation. Nó hơi xa vời một tí, để quý vị nghe để mà biết cái chiều sâu của cái pháp mình. Nhưng hàng người nguyên thủy ta nghĩ là ta tới A-la-hán là ngon lành. A-la-hán còn thấp lắm, rất là thấp, mà họ không biết thôi. Nên là khi mình nói nhiều quá họ sợ, họ không dám tin. Ok, không gì đâu, không có gì ghê gớm đâu. Những người mà nghĩ cái này hay là mấy người còn chấp tướng. So the monk here is scolded because he's attached to spiritual penetration. What is a monk doing? Being attached to all these things that show people, to show off his skills. Một cái vị sư mà đi khoe cái biệt tài của mình để làm cái gì? Why would a true cultivator monk go about and show off his spiritual skills? Người sư mà đi khoe làm cái gì? Vô duyên lãng xẹt. Okay? Trình độ thấp mới còn đi khoe. Only low level people would like to advertise themselves. Okay? Any questions? Ai thắc mắc gì không? You have no questions, then it's the end of the lecture. Yes. Questions? No? Okay, you have no questions, then we end it here. And we stand up and take a few minutes to do the rebirth transference to help these two people. I think the one center doesn't matter anymore because she's gone already. Mình làm là giúp hai cái người còn lại. Người thứ ba mình chưa lấy cái bảng xuống thôi, vậy thì ra họ đi rồi. Okay? All right. Okay. Please get the booklet and turn to page 38. Cái gì mở cái kinh ra, trang 38 làm hồi hướng vãng sinh.